Bạn có biết là ở Nhật Bản từng xuất hiện một hủ tục rùng rợn, đó là mang người già yếu đến nơi hoang vắng và bỏ mặc cho đến khi họ chết. Thực hư của hủ tục này như thế nào? Nó được gọi là Ubasute. Ubasute từng là chủ đề của nhiều tranh ảnh và câu chuyện dân gian ở Nhật Bản, nhưng chưa có chứng cứ nào xác thực liệu chúng đã thực sự là một hủ tục phổ biến hay không. Tuy nhiên điều đáng nói là mặc dù nghe có vẻ độc ác và mất nhân tính, nhưng thật ra ngay cả ở Nhật Bản thời hiện đại cũng xuất hiện những trường hợp Ubasute khiến nhiều người rúng động. Ubasute không chỉ là một tập tục, mà còn là một câu chuyện đầy cảm động về lòng hiếu thảo, về sự sống còn trong những thời kỳ đen tối, và là cả cách mà xã hội Nhật Bản hiện đại đang đối mặt với cái gọi là Ubasute thời nay. Vậy nó là gì và nó có thật hay không? Đầu tiên thì Ubasute là cái gì? Ubasute ở trong tiếng Nhật có nghĩa là bỏ rơi mẹ già, bỏ rơi bà già. Thật là đáng sợ. Đây là một tập tục cổ xưa trong văn hóa dân gian Nhật Bản, nơi mà người già, người bị bệnh nặng hoặc những người bị coi là gánh nặng cho gia đình sẽ bị đưa lên núi hoặc một nơi hoang vắng nào đó và để họ ở lại đó. Không có thức ăn, không có nước uống, không có ai chăm sóc. Nói trắng ra là để họ từ giã cõi đời trong cô đơn. Hãy hình dung bạn sống ở Nhật Bản thời xa xưa, nơi mà đất đai không có gì là màu mỡ cả. Dân thì đông, mùa màng thì thất bát, đói kém thì triền miên. Gia đình có khi chỉ còn vài nắm gạo mà phải chia cho cả nhà, từ trẻ con cho đến người lớn. Trong những lúc như vậy, người ta tin rằng việc để người già ra đi là một cách để cả gia đình sống sót. Thêm nữa, các nhà sử học vẫn tranh cãi về việc liệu Ubasute có thực sự phổ biến hay không. Có người nói rằng nó chỉ là một câu chuyện lặp đi lặp lại trong văn học dân gian Nhật Bản, kể câu chuyện và truyền tải thông điệp nên người ta nghe nhiều lại tưởng là có thật. Có người thì khẳng định những câu chuyện này đã tồn tại ở ngoài đời, song chỉ ở một vài nơi trong những hoàn cảnh cực kỳ tuyệt vọng. Và dù thế nào thì Ubasute cũng để lại một dấu ấn sâu đậm ở trong văn hóa Nhật Bản. Cụ thể ra sao? Trong văn học, thơ ca và nghệ thuật Nhật Bản, Ubasute không phải là để cổ súy việc bỏ rơi người thân, mà thường được dùng để kể những câu chuyện cảm động khiến bạn vừa khóc vừa suy ngẫm về tình cảm gia đình. Câu chuyện nổi tiếng nhất về Ubasute có một tên là Ubasute Yama, tức là ngọn núi Ubasute. Chuyện kể về một anh chàng sống ở một ngôi làng nghèo khổ. Mẹ anh đã già yếu, không còn làm việc được nữa, và trong làng có luật bất thành văn. Khi người già trở thành gánh nặng, họ phải được đưa lên núi để ra đi. Thế là anh chàng này, dù trong lòng đau như cắt, vẫn quyết định cõng mẹ mình lên một ngọn núi cao. Trong suốt chặng đường lên đỉnh núi, người mẹ biết rõ con trai của mình định làm gì, bởi đây là một tập tục đã có từ lâu đời. Bà biết mình sẽ bị bỏ lại, nhưng bà có trách móc hay không? Không hề. Thay vào đó, bà lặng lẽ bẻ những cành cây nhỏ và rải dọc đường đi. Tại sao ư? Để con trai của bà không bị lạc khi quay về. Một người mẹ dù biết mình sắp bị bỏ rơi, vẫn chỉ nghĩ đến sự an toàn của con trai. Khi lên đến đỉnh núi, anh chàng đặt mẹ xuống và chuẩn bị rời đi. Nhưng khi nhìn thấy những cành cây mẹ rải, anh bỗng nhận ra tình yêu vô bờ bến của mẹ. Anh không thể chịu nổi cảm giác tội lỗi. Thế là anh quyết định cõng mẹ về nhà, bất chấp mọi khó khăn, bất chấp cả luật lệ của làng. Câu chuyện này không chỉ về Ubasute mà còn là một bài học về lòng hiếu thảo, về tình mẫu tử, về sự đấu tranh giữa bổn phận và tình cảm. Ubasute không chỉ dừng lại ở chuyện dân gian, nó còn xuất hiện trong thơ ca, tranh vẽ và cả kịch, một loại nghệ hình sân khấu truyền thống của Nhật Bản. Những bức tranh về Ubasute thường vẽ cảnh một người con cõng mẹ lên núi với ánh mắt đau đớn và khung cảnh núi rừng u ám, tạo cảm giác vừa đẹp vừa buồn. Điều thú vị là những câu chuyện này không khuyến khích người ta bỏ rơi bố mẹ. Ngược lại, chúng dùng Ubasute như một cái cớ để nói về lòng hiếu thảo, về sự đấu tranh nội tâm, về giá trị của gia đình. Nói cách khác, Ubasute ở trong văn học giống như là một cú lừa. Nó khiến bạn nghĩ là đang tàn nhẫn, nhưng mà thực ra lại muốn bạn trân trọng người thân hơn. Để hiểu và thực tế hơn, chúng ta cần một bối cảnh lịch sử liên quan đến Ubasute. Vào năm 1783, Nhật Bản đã trải qua một thảm họa kinh hoàng, nạn đói Tenmei. Núi lửa Asama đã phun trào, bầu trời bị che phủ bởi tro bụi, mưa lớn, lũ quét, sâu bọ phá hoại mùa màng. Kết quả, mất mùa, lương thực khan hiếm, hàng ngàn người chết đói. Trong bối cảnh đó, một số gia đình nghèo khổ được cho là đã thực hiện Ubasute để giảm bớt miệng ăn. Người già nhất trong nhà sẽ bị đưa ra khỏi làng, để lại trên núi hoặc nơi hoang vắng, để những người trẻ hơn có cơ hội sống sót. Nhưng đây không phải là chuyện người ta làm với tâm trạng vui vẻ hay cô đơn.
Nếu ai đó phải đưa ra quyết định như vậy, cõng mẹ hay cha của mình lên núi, biết rằng họ sẽ không bao giờ trở về, thì họ sẽ nghĩ sao? Nó không chỉ là một hành động mà còn là một nỗi đau không thể diễn tả. Những câu chuyện như thế khiến Ubasute không chỉ là một tập tục mà còn là một biểu tượng của sự hy sinh trong thời kỳ đen tối. Bây giờ là câu hỏi đau đáu. Ubasute có thật hay không? Có phải ngày xưa người Nhật thực sự cõng mẹ già lên núi bỏ mặc họ hay không? Câu trả lời là hơi mù mờ. Các nhà sử học nói rằng không có bằng chứng lịch sử rõ ràng nào cho thấy Ubasute là một tập tục phổ biến ở Nhật Bản. Có thể nó đã xảy ra, nhưng chỉ trong một vài trường hợp cực kỳ hiếm, ở những vùng nông thôn nghèo khó và trong những giai đoạn siêu khắc nghiệt như là nạn đói mà chúng ta vừa kể. Nhưng ngay cả trong những lúc vậy, Ubasute không phải là thứ được xã hội công khai chấp nhận. Văn hóa Nhật Bản vốn rất coi trọng chữ hiếu. Bạn biết đấy, người Nhật còn có cả một lễ hội để tôn vinh người cao tuổi. Vậy nếu Ubasute là có thật, nó chắc chắn là một bí mật phải được giữ kín, chỉ xảy ra trong những hoàn cảnh tuyệt vọng. Một địa điểm nổi tiếng liên quan đến Ubasute đó là núi Kamuriki ở tỉnh Nagano. Người ta đồn rằng đây là địa điểm chính thức của Ubasute, nơi mà những gia đình từng đưa người thân lớn tuổi đến đây. Nhưng mà ngày nay, núi Kamuriki chỉ là một địa điểm mang tính biểu tượng gắn liền với những câu chuyện dân gian. Nếu bạn đến đó, bạn sẽ thấy nó chỉ là một ngọn núi rất bình thường, không có dấu hiệu gì của những bi kịch ở trong quá khứ. Nhưng đứng ở trên đỉnh núi, nhìn xuống khung cảnh rừng rậm và gió lạnh, bạn sẽ không khỏi rùng mình khi nghĩ đến những câu chuyện về Ubasute. Thế còn thời nay, Ubasute thời hiện đại thì sao? Bạn nghĩ rằng một tập tục từ hàng thế kỷ trước đã biến mất hoàn toàn? Không hẳn. Mặc dù không còn ai cõng mẹ già lên núi nữa, nhưng những hành vi tương tự Ubasute vẫn đang xảy ra ở Nhật Bản dưới một hình thức khác và đôi khi còn gây sốc hơn. Năm 2011, một người đàn ông 63 tuổi ở Nhật Bản đã bị bắt vì đã bỏ rơi chị gái tật nguyền của mình trên một ngọn núi. Ông ta để chị của mình ở đó, không thức ăn, không nước uống, và người chị của ông ấy đã qua đời trong cô đơn. Hay một ví dụ khác là năm 2018, một phụ nữ bị bắt vì bỏ rơi người cha già của mình tại một trạm dịch vụ trên đường cao tốc. Không phải trên núi, nhưng ý tưởng thì giống hệt, để người thân ở lại một nơi không ai chăm sóc và quay lưng đi. Những vụ việc này không hoàn toàn giống Ubasute thời xưa, nhưng chúng cho thấy một thực tế đáng buồn. Một số người vẫn chọn cách bỏ rơi người thân lớn tuổi khi cảm thấy những người đó là gánh nặng của mình. Vậy tại sao những chuyện này lại xảy ra ở một đất nước hiện đại như Nhật Bản? Có phải lý do mà mình nghĩ sẽ khiến bạn phải suy ngẫm? Thứ nhất là Nhật Bản đang phải đối mặt với vấn đề mà gọi là già hóa dân số. Nhiều gia đình cảm thấy áp lực tài chính khủng khiếp khi phải chăm sóc người thân lớn tuổi, đặc biệt là những người mắc bệnh nặng hoặc cần chăm sóc đặc biệt. Thứ hai là dù Nhật Bản có hệ thống phúc lợi xã hội rất tốt, nhưng không phải lúc nào cũng đủ để đáp ứng nhu cầu. Có những gia đình không đủ tiền để thuê viện dưỡng lão, hoặc không có đủ thời gian và sức lực để chăm sóc người thân. Trong một số trường hợp, họ cảm thấy không còn lựa chọn nào khác ngoài việc thực hiện hành động kia. Thứ ba, văn hóa Nhật Bản có một tư duy rất khác biệt, tránh làm phiền người khác. Nhiều người già ở Nhật Bản tự cảm thấy mình là gánh nặng của con cái. Họ không muốn trở thành vấn đề. Một số người thậm chí tự nguyện rời khỏi nhà hoặc không muốn con cái phải chăm sóc mình. Điều này đôi khi dẫn đến những quyết định đau lòng từ cả hai phía. Ubasute không chỉ là một câu chuyện của quá khứ, mà còn là một lời nhắc nhở về cách mà chúng ta đối xử với người thân của mình, với người lớn tuổi, với chính xã hội của mình. Cảm ơn vì bạn đã xem đến đây. Nếu bạn thấy video này thú vị, hãy nhấn like, share và subscribe để ủng hộ mình cũng như ekip. Đừng quên để lại bình luận bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của bạn về Ubasute hoặc kể lại một câu chuyện văn hóa kỳ bí mà bạn biết. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong video tiếp theo.